Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, máy bay chiến đấu và máy bay ném bom tiên tiến là lực lượng chính của lực lượng không quân của mỗi quốc gia và là chìa khóa thành công hay thất bại đối với quân đội nước đó. Máy bay chiến đấu có thể tấn công máy bay chiến đấu của đối phương hoặc máy bay khác, trong khi nhiệm vụ chính của máy bay ném bom là tiêu diệt các mục tiêu trên mặt đất. Còn máy bay vận tải quân sự không chỉ có thể chở hàng nặng mà còn có thể vận chuyển quân đội, xe tăng và các loại vũ khí hạng nặng khác. Chiến tranh hiện đại ngày càng trở nên rộng lớn và tốc độ ngày càng nhanh. Vì vậy, tất cả các quốc gia trên thế giới đang nỗ lực tăng cường khả năng phản ứng nhanh và triển khai của quân đội mình để có thể nhanh chóng vận chuyển quân đội và vũ khí đến các khu vực cần thiết, kiểm soát tình hình và kịp thời tăng cường lực lượng chiến đấu. Do đó, các cường quốc quân sự hiện nay đều rất coi trọng việc phát triển năng lực vận tải hàng không, đặc biệt là phát triển máy bay vận tải quân sự. Kể từ khi máy bay vận tải quân sự ra đời, chúng đã đóng một vai trò rất quan trọng trong nhiều cuộc chiến tranh lớn và cả trong tương lai. Trung Quốc hiện có khoảng 200 máy bay vận tải quân sự các loại, trong đó có khoảng 41 máy bay vận tải hạng nặng. Tổng số máy bay vận tải của Trung Quốc chỉ đứng sau Mỹ, Nga và Ấn Độ. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu các loại máy bay vận tải quân sự trong quân đội Trung Quốc cho đến nay. 1. Máy bay vận tải vận 5. Máy bay vận tải vận 5 là loại máy bay vận tải 2 tầng cánh một động cơ đa năng do nhà máy máy bay Nam Xương của Trung Quốc sao chép và sản xuất dựa trên bản vẽ của loại máy bay vận tải An-2 của Liên Xô vào những năm 1950. Máy bay vận tải vận 5 là máy bay vận tải từ sản xuất đầu tiên của Trung Quốc. Trong năm đó, 90 chiếc đã được sản xuất và tổng cộng có 728 chiếc đã được sản xuất. Nó bay lần đầu tiên vào năm 1957 và đi vào phục vụ vào năm 1958. Máy bay vận tải vận 5 là loại máy bay vận tải đa năng an toàn, đáng tin cậy, hiệu suất cao, dễ sử dụng và bảo dưỡng đơn giản. Nó được sử dụng rộng rãi trong các nhiệm vụ huấn luyện, nhảy dù, vận tải và nông nghiệp. Máy bay vận tải vận 5 có chiều dài 12 m, sải cánh 18 m, trọng lượng cất cánh 5 tấn. Tải trọng hiệu quả của vận 5 chỉ khoảng 1,5 tấn và chỉ chở được chục người. Nó có đặc điểm là chi phí khai thác thấp, đường bay ổn định, khoảng cách cất cánh ngắn. Máy bay vận tải vận 5 đã ngừng sản xuất vào năm 1985. 2. Máy bay vận tải vận 7. Máy bay vận tải vận 7 là loại máy bay vận tải do Trung Quốc phát triển dựa trên sự cải tiến của máy bay vận tải An-24 của Liên Xô do Tập đoàn Công nghiệp Máy bay Tây An sản xuất. Nó bay lần đầu tiên vào năm 1970 và được đưa vào hoạt động vào năm 1986. Máy bay vận tải vận 7 là một loại máy bay vận tải tầm trung, tầm ngắn, 2 động cơ phản lực cánh quạt do Tập đoàn Công nghiệp Máy bay Tây An của Trung Quốc phát triển và sản xuất dựa trên máy bay An-24 của Liên Xô. Vận 7 bay lần đầu tiên vào ngày 25 tháng 12 năm 1970 trong 16 năm sau 2 lần sản xuất thử nghiệm, 2 lần thử nghiệm tĩnh toàn máy bay, 1 lần thử độ bền thân máy bay và 4 lần bay thử nghiệm. Nó đã bay khắp đất nước Trung Quốc ngoại trừ Tây Tạng và hoàn thành 55 chuyến bay thử nghiệm vào năm 1984. Năm 1984, Tổng cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc chính thức cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện bay cho máy bay vận tải vận 7 và đưa vào sử dụng vào năm 1986. Máy bay vận tải vận 7 là loại máy bay vận tải được sản xuất trong nước đầu tiên của Trung Quốc chính thức đi vào hoạt động. Nó đã lấp đầy khoảng trống về máy bay vận tải tầm ngắn và tầm trung của Trung Quốc vào thời điểm đó. Sự xuất hiện của vận 7 đã chấm dứt lịch sử hàng không dân dụng của Trung Quốc sử dụng toàn bộ máy bay hàng không dân dụng của nước ngoài. Tuy nhiên, do trình độ kỹ thuật tổng thể lạc hậu, tiện nghi kém, hiệu quả khai thác kém, từng có một vụ tai nạn lớn liên quan đến máy bay vận tải vận 7. Đó là vụ tai nạn máy bay vận 7 của hãng hàng không Vũ Hán vào ngày 22 tháng 6 năm 2000. Chính tai nạn lớn này đã đẩy nhanh sự biến mất của vận 7 trong ngành hàng không dân dụng Trung Quốc. 3. Máy bay vận tải vận 8. Máy bay vận tải vận 8 là loại máy bay vận tải tầm trung 4 động cơ phản lực cánh quạt do công ty Máy bay Thiểm Tây thuộc Tổng công ty Công nghiệp Hàng không Trung Quốc phát triển. Nguyên mẫu tham khảo của loại máy bay này là máy bay vận tải An-12 do phòng thiết kế Antonov của Liên Xô thiết kế. Vận 8 là loại máy bay vận tải chủ lực của không quân Trung Quốc, đóng vai trò quan trọng trong công cuộc xây dựng quốc phòng Trung Quốc và nền kinh tế Trung Quốc. Với nhiều sửa đổi, dòng vận 8 là một loại máy bay vận tải đa năng tầm trung và hạng trung lớn nhất của Trung Quốc. Nó có thể được sử dụng cho các hoạt động vận tải đường không, đổ bộ đường không, cứu sinh, hàng hải và các hoạt động đặc biệt khác. Nó còn được cải tiến thành máy bay đặc chủng chính như máy bay cảnh báo sớm, máy bay tác chiến điện tử, máy bay chỉ huy và kiểm soát. Máy bay vận tải vận 8 là một kết cấu vỏ cứng hoàn toàn bằng kim loại. Một cánh đơn phía trên kiểu cánh chim mỏng biển, 4 động cơ phản lực cánh quạt, bánh đáp 3 điểm đầu tiên. Thiết bị hạ cánh chính là xe đẩy 4 bánh. Nó có thể cất cánh và hạ cánh an toàn trên bãi cỏ, mặt đất,
tuyết và sỏi. Hàng hóa có thể chở từ 20 tấn. Nó có trọng lượng cất cánh khoảng 61 tấn và tầm bay hơn 5.600 km. Dòng máy bay vận tải Vận 8 không chỉ được trang bị cho lục quân, hải quân và không quân của quân đội Trung Quốc, mà còn đáp ứng nhu cầu của thị trường hàng không bưu chính và hàng không dân dụng trong nước. Đồng thời, chúng còn được xuất khẩu sang Sri Lanka, Myanmar, Sudan, Zimbabwe, Iran và các nước khác. 4. Máy bay vận tải Vận 9. Máy bay vận tải Vận 9 là một máy bay vận tải chiến thuật tầm trung được Công ty Công nghiệp Máy bay Thiểm Tây Trung Quốc phát triển. Máy bay vận tải Vận 9 là mẫu máy bay mà Trung Quốc đã 2 lần khởi xướng phát triển. Thiết kế của loại máy bay này có nguồn gốc từ máy bay An-12 của Ukraine, nhưng nó đã được cải tiến và đổi mới công nghệ toàn diện về cấu trúc vật, có thể chở 98 binh sĩ, trọng lượng một lần thả tối đa khoảng 8,2 tấn, hoàn toàn mới, có hiệu suất tương tự như máy bay vận tải C-130 của Mỹ. Các chỉ số chính giống nhau nhưng hiệu suất thì khác nhau đôi chút. Máy bay vận tải Vận 9 có tầm bay khoảng 4.200 km, có thể dùng để chở xe chiến đấu bộ binh đường không ZBD-03 bởi lực lượng đường bộ đường không cơ giới của quân đội Trung Quốc. Sự phát triển thành công của Vận 9 và trang bị cho không quân Trung Quốc đã thay đổi lịch sử chỉ dựa vào máy bay vận tải hạng trung Vận 8. Khi máy bay vận tải Vận 9 chính thức được trang bị cho không quân Trung Quốc, một số loại máy bay đặc chủng dựa trên nền tảng Vận 9 đã đồng thời cũng đã được xuất hiện, trong đó có máy bay cảnh báo sớm không cảnh 200, máy bay cảnh báo sớm ZDK-03 xuất khẩu và các loại máy bay khác. Máy bay vận tải Vận 9 ra mắt lần đầu tiên tại triển lãm hàng không vũ trụ quốc tế Bắc Kinh vào năm 2005. Tháng 11 năm 2014, máy bay vận tải Vận 9 xuất hiện tại triển lãm hàng không Chu Hải lần thứ 10 với tư cách là một trang bị hoạt động của không quân Trung Quốc. 5. Máy bay vận tải Vận 20. Máy bay vận tải Vận 20 là một máy bay vận tải hạng nặng chiến lược 4 động cơ do Tập đoàn Công nghiệp Máy bay Tây An Trung Quốc phát triển và sản xuất dựa trên cơ sở máy bay vận tải Il-76 của Nga và C-17 của Mỹ. Nó bay lần đầu tiên vào năm 2013 và đi vào hoạt động vào năm 2016. Máy bay vận tải Vận 20 là một máy bay vận tải đa năng cỡ lớn, có thể thực hiện các nhiệm vụ vận chuyển đường không, đường dài với nhiều loại vật liệu và nhân viên khác nhau trong điều kiện thời tiết phức tạp. So với Il-76 hiện tại của không quân Trung Quốc, động cơ và thiết bị điện tử của Vận 20 đã được cải tiến rất nhiều, khả năng chịu tải cũng được tăng lên, hiệu suất cất và hạ cánh trên đường băng ngắn cũng rất tốt. Vào lúc 14 giờ ngày 26 tháng 1 năm 2013, Vận 20 cất cánh thành công từ căn cứ Diêm Lương, tỉnh Thiểm Tây Trung Quốc. Chuyến bay đầu tiên thành công của Vận 20 đánh dấu bước đột phá trong ngành hàng không Trung Quốc. Trung Quốc có máy bay vận tải cỡ lớn là dấu mốc quan trọng trong việc xây dựng lực lượng không quân chiến lược của không quân Trung Quốc. Trước sự phát triển thành công của Vận 20, các chuyên gia quân sự nước ngoài dự đoán phải mất ít nhất 100 năm nữa, Trung Quốc mới có thể chế tạo một máy bay vận tải lớn hơn Vận 20. Ngày 26 tháng 1 năm 2013, chuyến bay thành công đầu tiên của Vận 20 đánh dấu việc Trung Quốc trở thành quốc gia thứ tư có khả năng phát triển máy bay vận tải cỡ lớn sau Mỹ, Nga và Liên minh châu Âu. Vào tháng 2 năm 2020, Vận 20 đã nhiều lần tham gia vào các hoạt động đảm bảo vận chuyển trong trận đại dịch Covid-19 tại Vũ Hán, Trung Quốc. Thưa quý vị, từ Vận 5 đến Vận 20, ngành hàng không Trung Quốc đã đi theo một con đường chung như cách mà nước này đã làm với tất cả các loại vũ khí đang trang bị trong quân đội của họ hiện nay, đó chính là bắt chước và sao chép từ các sản phẩm của Nga và Mỹ. Tuy nhiên, ngành công nghiệp máy bay vận tải của Trung Quốc hiện đã đạt được những bước đột phá nhảy vọt. Nó là một trong những trang bị quan trọng trong việc vận chuyển và đổ bộ trong tác chiến quân sự trong tương lai, chắp cánh tham vọng vĩ đại vươn ra thế giới của Trung Quốc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Góc Nhìn Việt Nam để theo dõi các video tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.